Tất cả các nền văn minh cổ đại đều tôn sùng một vị thần chết. Với Ai Cập cổ đại, vị thần đó là Anubis, người giám sát việc ướp xác và đánh giá sự xứng đáng của linh hồn một người ở thế giới bên kia. Với biểu tượng là một con chó đen hoặc một người đàn ông cơ bắp với đầu chó sừng đen, vị thần chết của người Ai Cập cổ đại được cho là vị thần giám sát mọi khía cạnh của quá trình chết. Ông tạo điều kiện cho việc ướp xác, bảo vệ mộ người chết và quyết định liệu một linh hồn có nên được ban cho sự sống vĩnh hằng hay không. Các nhà sử học tin rằng văn hóa tôn thờ Anubis đã phát triển trong thời kỳ Ai Cập cổ đại vào khoảng 6.000 đến 3.150 năm trước công nguyên, khi hình ảnh đầu tiên của thần xuất hiện trong các lăng mộ thuộc triều đại Ai Cập thứ nhất, gồm nhóm pharaoh đầu tiên cai trị một Ai Cập thống nhất. Thật thú vị khi thần Anubis thực ra là người Hy Lạp. Trong ngôn ngữ Ai Cập cổ đại, ông được gọi là Anbu hay là Inbu, có liên quan mật thiết đến những từ chỉ một đứa trẻ hoàng tộc và sự phân hủy. Từ Anubis còn được biết đến với tên gọi là Emius, có nghĩa là chúa tể của vùng đất linh thiêng. Như vậy, nguyên tên của thần đã cho thấy Anubis mang dòng máu hoàng tộc thiêng liêng và liên quan đến cái chết. Hình ảnh tượng trưng của thần Anubis có lẽ bắt nguồn từ những con chó rừng đi lang thang, có xu hướng đào bới và tha nhặt xác chết mới chôn. Đầu thần thường có màu đen, thể hiện sự liên tưởng màu sắc của người Ai Cập cổ đại với sự phân hủy hoặc đất châu thổ sông Nin. Anubis đảm nhận nhiều vai trò trong quá trình chết đi của con người. Đôi khi thần giúp mọi người đi vào thế giới bên kia, quyết định số phận của họ lúc ở đó, và có khi thần chỉ đơn giản là bảo vệ một xác chết. Vì thế Anubis được xem là thần chết, thần ướp xác và thần linh hồn người chết. Nhưng có một vị thần khác liên quan đến người chết cũng đã nổi lên trong triều đại Ai Cập thứ 5 vào thế kỷ 25 trước công nguyên, đó là thần Osiris. Vì điều này, Anubis đã mất đi vị trí là vua của người chết, và câu chuyện nguồn gốc của ông được viết lại theo hướng để thần phục tùng thần Osiris. Trong huyền thoại này, Osiris đã kết hôn với em gái xinh đẹp của mình là Isis. Isis có một người em sinh đôi tên là Nephthys, vốn đã kết hôn với một người anh trai khác của họ là Set, vị thần chiến tranh hỗn loạn và bão tố. Nhưng Nephthys không yêu chồng mình mà lại thích Osiris. Nàng cải trang thành Isis và quyến rũ Osiris. Mặc dù Nephthys được cho là vô sinh, nhưng chuyện này bằng cách nào đó đã khiến nàng có thai. Nàng hạ sinh em bé Anubis, nhưng vì sợ cơn thịnh nộ của chồng, Nephthys nhanh chóng bỏ rơi con. Tuy nhiên khi Isis phát hiện ra chuyện ngoại tình và đứa trẻ vô tội, nàng đã tìm Anubis và nhận nuôi đứa bé. Thật không may, Set cũng phát hiện ra chuyện ngoại tình, và để trả thù, ông đã giết chết rồi phân xác Osiris, ném những mảnh thi thể của chàng xuống sông Nin. Anubis, Isis và Nephthys cuối cùng đã tìm những phần cơ thể này. Isis tái tạo lại thi thể chồng, và người con Anubis bắt đầu bảo quản xác cha. Bằng cách đó, ông đã tạo ra quá trình ướp xác nổi tiếng của Ai Cập, và từ đây được coi là vị thần bảo trợ của xác ướp. Set vô cùng tức giận khi biết thi thể Osiris đã được tái tạo. Thần tìm cách biến thi thể kẻ thù thành một con báo, nhưng Anubis đã bảo vệ cha và dùng thanh sắt nóng chọc lên da thần Set. Đó cũng là sự tích loài báo có các đốm trên người. Khi nhìn thấy tất cả những điều này, vị thần mặt trời của Ai Cập đã hồi sinh Osiris. Tuy nhiên, Osiris không thể tiếp tục cai trị với tư cách vị thần của sự sống. Thay vào đó, ông tiếp quản vị trí thần chết của Ai Cập, thay thế cho con trai của mình là Anubis. Mặc dù Osiris tiếp quản ngôi vị thần chết của Ai Cập cổ đại, nhưng Anubis vẫn tiếp tục duy trì vai trò quan trọng trong cõi tử. Là vị thần cai quản quá trình ướp xác, Anubis còn chịu trách nhiệm trừng phạt những người phạm một trong những tội ác tồi tệ nhất ở Ai Cập cổ đại, đó là tội cướp mộ. Người ta cũng tin rằng thần Anubis sẽ bảo vệ và tôn trọng người chết, mang họ đến một thế giới bên kia yên bình và hạnh phúc. Ông được coi là người thi hành những lời nguyền, có lẽ theo những cách đã ám ảnh các nhà khảo cổ học từng khai quật những ngôi mộ Ai Cập cổ đại như mộ Tutankhamun. Một trong những vai trò quan trọng nhất của Anubis là chủ trì nghi lễ trái tim, quá trình quyết định số phận của linh hồn một người ở thế giới bên kia. Người ta tin rằng quá trình này diễn ra sau khi cơ thể người quá cố đã trải qua quá trình thanh lọc và ướp xác. Linh hồn người chết đầu tiên sẽ bước vào một nơi được gọi là phòng phán xét. Tại đây họ đọc lời xưng tội, trong đó họ tuyên bố vô tội đối với 42 tội lỗi và tự trừng phạt về tội ác của mình trước mặt các vị thần Osiris, Ma'at, nữ thần của sự thật và công lý, Thoth, thần sáng tác và trí tuệ, và dĩ nhiên cả thần Anubis, thần chết của người Ai Cập. Ở Ai Cập cổ đại, người ta tin rằng trái tim là nơi chứa đựng cảm xúc, trí tuệ, ý chí và đạo đức. Để một linh hồn vượt qua thế giới bên kia, trái tim phải được đánh giá là thuần khiết và tốt đẹp. Với chiếc cân bằng vàng, Anubis cần trái tim người chết thăng bằng với sợi lông trắng của sự thật. Nếu trái tim nhẹ hơn sợi lông vũ, người đó sẽ được đưa đến cánh đồng lao, nơi có sự sống vĩnh cửu gần giống với sự sống trên trái đất. Nhưng nếu trái tim nặng hơn lông vũ, biểu thị một người tội lỗi, người đó sẽ bị nuốt chửng bởi Amit, nữ thần trả thù, và phải chịu đựng nhiều hình phạt khác nhau. Video hôm nay đến đây thôi, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.